Núi là núi, sông là sông, thiền là một tách trà nồng trên tay. Nước là nước, mây là mây, thiền là hiện hữu phút giây đang là. Tây phương vốn giữa ta bà, khác nhau một niệm Phật ma đổi rời. Đạo là đạo, đời là đời, nhịp nhàng song vận không rời khỏi nhau. Nơi hạnh phúc ẩn niềm đau, bên dòng lệ khổ có câu kinh huyền. Động là động, thiền là thiền, cái nhìn như thị thôi phiền nắng mưa. Thực tại trôi giữa đời mơ, một dòng sương khói đôi bờ nhị nguyên. Trăng rơi xuống tách trà thiền, ai cười vỡ mộng nơi miền tờ sinh. Thơ như nhiên thích tánh tuệ.